Đó, bệnh nó. Mình sẽ đây nó có nó rất nhiều website hướng dẫn cho chúng ta có thể test online này. Anh em chỉ ấn trong các phím này. Đó. Ấn đến khi nào một cái phím mà chúng ta không thấy nó hiện trắng lên thì đấy là phím liệt. Nó liệt cái phím này. Đó. Nó chính là nó liệt cái phím này anh em này. Đây, ấn vào nó không nhảy này. Mình có thể test trực tiếp bằng cái này. Đây, mình sẽ ấn vào đây. Đấy, nó không nhảy này. Đó. Rồi, mình sẽ tiến hành tháo cái bàn phím của này nhá. Bàn phím HP thì cũng tháo cũng lại khó đấy anh em ạ. Mình thấy cái bàn phím của Lenovo Acer, Asus thì tháo rất là dễ, nhưng của HP Dell tháo cũng rất là khoai. HP thì tháo khoai nhất. Rồi, anh em để ý này. Ở trên cái mặt đằng sau của ví dụ con HP 430 này thì nó sẽ có những cái mã ốc liên quan đến bàn phím này. Anh em thấy cái bàn phím thấy không? Đó, bàn phím này, đây là RAM này, đây là wifi này. Thì đại khái là chúng ta sẽ phải tháo cái mảng này, chúng ta mới tháo bàn phím nhá. Đó, bây giờ mình sẽ tháo cái mặt này. Chúng ta tháo pin này này. Hãy để ý những cái icon này. Rồi. Đây, trên này thế này. Đây, nó sẽ báo là chúng ta bàn phím là chúng ta sẽ phải tháo ở những cái con ốc như này. Đó. Ốc này, đó. Chúng ta sẽ phải tháo con ốc này nữa nha. Con này trước tháo rồi. Đây, một con ốc này. Một con ốc. Có một số trường hợp mình thấy anh em không biết thì anh em nói chung là anh em tháo hết. Như đây này, bàn phím này. Đây, bàn phím đây. Nó tháo ốc này. Rồi hết rồi anh em. Không còn ốc nữa đâu. Rồi, ta mở ra này. Anh em để ý nhá, bàn phím nó sẽ có một cái khoang như này. Và ở đây các cái này nó sẽ có các cái khe này, nó có các cái G này để chúng ta có thể bấu vào cái điểm đấy, chúng ta dùng dao chúng ta nạy ra này. Mình có thể dùng dao là cái tô vít hai cạnh như này. Chúng ta nạy vào các cái phần kẽ này. Đó. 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 Nó sẽ có các cái G để chúng ta bẩy bàn phím ra. Đó. Nó sẽ có những cái G đó. Đó. Đấy, anh em thấy không? Rồi. Đây là chính là cái bên trong một cái bàn phím của HP này. Thì đây nó sẽ có cái, đây là chính cáp của nó này. Anh em lấy cáp này. Rồi. Như vậy chúng ta sẽ tháo được cái này hết sức đơn giản. Anh em lưu ý, mình cũng chia sẻ luôn một số dòng của HP. Không chỉ HP đâu, một số mã thì thường là nó cũng rất là củ chuối, là một số mã nó sẽ dán cái băng dính hai mặt ở đây này. Nó sẽ dính vào đây rất là chắc luôn. Trong một số trường hợp anh em mà kiểm tra mình đã tháo hết tất cả các ốc rồi mà vẫn không thể nào ăn được con bàn phím này thì chúng ta có thể dùng một chiếc máy sấy, chúng ta sấy nhẹ mà trên này. Sấy nhẹ mà trên này trước để cho cái lớp keo nó dán này này nó sẽ bung ra và chúng ta mới tháo được nhá. Nó cũng nhiều con của chuối, con này thì thuộc dạng dễ, nó không dán băng phím đây, nó không dán băng dính hai mặt nữa. Rồi đây chính là cái con bàn phím. Cái này của nó cũng long hết bản lề rồi. Đó. Nó là chính xác nó bị liệt cái phím này đúng không? Mình sẽ bóc này ra này. Đó. Chúng ta sẽ sấy là cái đây, cái nó bị từ đây này. Cái mạch in của nó vào đây như này. Rồi. Và trước khi sử dụng máy sấy thì mình cũng có một lưu ý nữa. Cái trường hợp này thì thực ra là mình cũng mắc phải rất nhiều lần. Đó là cái việc mà dùng nhiệt của máy sấy này. Chúng ta tránh là không dùng nhiệt quá lâu. Nếu mà sấy cái này quá lâu thì rất dễ là cái bàn phím này nó bị thủng luôn anh em ạ. Nó nóng quá, đây là cái nhựa mà, thì nó sẽ dẫn đến là nó bị thủng mất cái này, nó sẽ bị biến dạng cái mặt phím này. Đây bây giờ chúng ta sấy vừa phải thôi nhá. Ok, bây giờ tiến hành thôi. Mình sẽ sấy mặt này trước này.
Anh em sấy cả mặt sau nữa. Rồi, chúng ta sẽ dùng một nó nóng quá anh em ạ. Chúng ta sẽ dùng cái tô vít này để chúng ta ấn vào đây. Anh em vừa có thể gõ mạnh để cho những cái bụi ở trong này nó nóng ở ra nó bung ra nha anh em, để cho cái máy in nó sạch ấy. Đây, phím này mình sẽ đánh dấu vào đây để cho anh em thao tác cho nó dễ này. Đây phím này, đừng có bằng sau là cái phím này, đánh dấu đỏ nhá. Chúng ta tránh là dùng đầu nhọn đâm vào nhá, nó sẽ rách cái vạch in nhá. Sấy thêm một lần nữa. Đừng xoay quá lâu, nó sẽ biến dạng hơn phím của anh em. Chúng ta sấy vừa đủ thôi. Một số cái bàn phím thì cái mặt sắt này nó sẽ bị dán những cái gọi là cái đề can, những cái pad number. Thì nếu bàn phím anh em hết, thực ra là chúng ta tháo, chúng ta đã hết bảo hành rồi thì bóc hết những cái pad number này nhá, để nó đỡ che mất cái đấy, cái này nó sẽ che mất những cái phần mạch này. Chúng ta hãy bóc đi. Đó. Đây là một cái xử lý hết sức đơn giản thôi. Mình gõ mạnh mục đích để nó lại long hết những cái vết bẩn, vết ố, vết oxy hóa ra. Đó. Rồi, giờ chúng ta sẽ lắp vào đây. Đây nó có hai cái gương này. Đấy, anh em ấn vào thôi. Đơn giản. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ lắp vào máy tính cho thử nhé. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ lắp vào phím chúng thử. Lưu ý các bạn là cái trường hợp này thì các bạn đừng nên bắt ốc vội nhé. Chúng ta sẽ như này. Nếu mà trường hợp chúng ta xử lý được thì chúng ta bắt ốc, nếu không được thì mình có thể tháo ra để dùng luôn bàn phím rồi, hoặc là chúng ta mua bàn phím khác để thay. Tại vì cái này mình nói xác suất là chỉ được 50% thôi mà, chứ không phải là làm 100% chúng ta làm cái thao tác là chỉ đều được. Nhưng mà với cái trường hợp mà nó chỉ liệt một phím như này thì nhiều khả năng cao là chúng ta sẽ được nhá. Rồi, mình sẽ ấn vào luôn này, nó phải có cái gờ này. Rồi, bây giờ mình sẽ bật luôn cho anh em chúng ta thử nhá. Khởi động nào. Đấy, anh em thấy không? Nó hết kêu rồi này. Chúng ta đã vào đến Win luôn rồi. Đó, anh em thấy không? Bây giờ mình sẽ đăng nhập nhá. Wow, được luôn. Thường cái này, đây, bây giờ mình sẽ thử xem là cái phím này đã ấn được chưa. Chúng ta bị hỏng phím này đúng không? Đó, như vậy là được rồi này. Đó, sát cho anh em nhìn này. Đó, mình xóa hết đi nhá. Đây, cái này nó mở cái tab trình duyệt lúc mà mình đang mở.
Đây, chúng ta thử lại nhá. Đây, mình thử này. Đó, rồi ngon này cành đào rồi anh em. Đó, hết sức là đơn giản thôi. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành bắt ốc. Mình sẽ shutdown bắt ốc lại và chúng ta sẽ thử lại một lần nữa. Chỉ vài thao tác nhiệm, cái này người ta gọi là thao tác nghiệp vụ đây anh em. Chơi anh em đi thôi. Bây giờ mình sẽ lắp vào nhá. Cái ổ SD nó tắt thì chúng ta sẽ chờ khoảng 1 phút để cho nó tắt hẳn nhá. Rất nhiều anh em dùng ổ SD tắt xong rồi tháo luôn là rất dễ bị sốc nha. Rồi mình sẽ tháo cái này ra, chúng ta bắt ốc vào. Cái này nó chỉ có 2 con ốc thôi, một con ốc ở chỗ này. Đó, con ốc ở đây, một con ốc ở đây. Rồi anh em lưu ý khi lắp bàn phím chúng ta sẽ phải ấn lại những cái mặt này nhá. Ở đây nó sẽ thường nó sẽ có những cái cá để nó giữ bàn phím đấy. Rồi kiểm tra lại. Chúng ta sẽ tiến hành bắt ra thôi. Mình lưu ý với anh em rằng cái cách này không phải là 100% là có thể sửa được tất cả các bàn phím. Tại vì rất nhiều trường hợp là chúng ta bị đứt hẳn mạch nhá. Đứt hẳn mạch thì chúng ta bắt đầu chúng ta sẽ phải thay bàn phím đấy, không chỉ là làm gì đâu. Còn trường hợp nó bị dính hay cái phím thì chúng ta thao tác với sấy đơn giản. Bây giờ mình sẽ khởi động lại này, bật power, lên logo này, không kêu nữa. Đó, vào win luôn. Rồi, bây đánh mật khẩu là vào thôi. Đây mình ấn cái này, không bị sao nữa. Đó, vào win bình thường, không kêu, không treo, không đơ gì nữa, hết sức ngon lành. Đó, thử lại nhá. Đó, mình sẽ bật lại cái phần mềm mà chúng ta test bàn phím lúc đấy, đó là Keyboard Test Online. Đây, mình dùng luôn cái này để test cho anh em xem này. Lúc nãy là chúng ta bị liệt phím này đúng không? Anh em ấn vào đây này. Đây, như vậy được hết này. Đấy, xong. Đấy, hết các phím rồi. Rồi, như vậy ngày hôm nay mình đã chia sẻ anh em một trong những cái mẹo vặt hết sức cần thiết khi mà sử dụng những chiếc máy tính xách tay trong thời gian dài. Nói chung là cái máy tính xách tay này đối với mình nghĩ rằng với cái bàn phím thì nó như là một cái mà nó rất hài hỏng, tại vì chúng ta sẽ thao tác rất là nhiều. Từ chất lực tác động này, cái môi trường của không khí này, rồi cái chất liệu của cái sản phẩm điện tử nữa, thì cái bàn phím này thường nó sẽ phải thay cũng khá là nhiều. Nhưng mà hôm nay thì mình chia sẻ một cái mẹo vặt mà mình cũng thực sự là mình rất hay sử dụng. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video thật sự là ý nghĩa bổ ích thì các bạn nhớ đăng ký, ủng hộ, like, subscribe, chia sẻ video này. Rồi cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và gặp lại vào trong các cái mẹo vặt thủ thuật tiếp theo về máy tính nhá. Thank you.